Vị trí đầu tiên, căn phòng 209. Theo như thông tin ban đầu từ đoạn phim này thì đã có rất nhiều du khách phàn nàn rằng họ không thể nghỉ ngơi được bởi đã có ai đó la hét rất lớn trên tầng 2, chính xác là căn phòng 209. Và đoạn phim này là một dẫn chứng cụ thể. John, do you copy? It's room 209. Amy says nobody's checked into that room, and there's reports of screaming coming from that room. Amy, he's on his way down there right now. What's going on, John? There's no one checked into that room. There should be nobody in there. Wait 1 second, John. Amy, are you there? Yeah, John says he hears the screaming coming from that room. And I hear it too. But we're sure that no one's checked into that room. Correct? John, just wait. We're going to get a hold of the police. So, I would wait for the police, John. Amy, John's going to enter the room real quick just to check, make sure, see what's going on. Wait one. Sau khi John bước vào bên trong căn phòng để kiểm tra thì khi đó tiếng la hét đã im bặt. Nhưng ngay sau đó, một chiếc camera an ninh đã bắt được một hình ảnh lờ mờ lướt thật nhanh ra ngoài. Và sau khi kiểm tra, John đã nói rằng anh cảm thấy ớn lạnh bởi chính anh đã chứng kiến một hiện tượng lạ như thế. Và một điều cực kỳ quan trọng đã được các chuyên gia hình ảnh xác nhận là đoạn phim này hoàn toàn trong sạch, có nghĩa là nó chưa hề qua chỉnh sửa. Vị trí thứ hai, xưởng may bị ám. Đoạn phim đáng sợ này đã xảy ra tại một công ty chuyên sản xuất quần áo tại Nhật. Điều đáng nói là chủ doanh nghiệp này đã tuyên bố rằng nhà máy của họ đã bị ám bởi hồn ma của một công nhân cũ đã qua đời cách đó 1 năm. Những hiện tượng như là đầu bập tự di chuyển và rơi rớt diễn ra rất thường xuyên. Điều này đã làm cho các công nhân khác tại xưởng may tin rằng cơ sở này đã bị ám thật sự. Bằng chứng là những cảnh quay được lấy từ nhiều chiếc camera an ninh được lắp đặt trong khu nhà xưởng này. Khi đó có một chiếc máy may đen tự hoạt động. Theo như lời của người quản lý thì có một công nhân tên là Tanaka đã mất cách đó 1 năm. Và chiếc máy may đen tự hoạt động kia chính là chiếc máy của cô ấy. Ở một cảnh quay khác thì những hoạt động xảy ra kỳ lạ hơn. Những món đồ rơi rớt một cách rất kỳ lạ. Theo như lời diễn tả của người quản lý thì những hoạt động này trông không khác gì một người công nhân đang làm các công đoạn cho sản phẩm của họ vậy. Nói cho dễ hiểu thì đó chính là công việc hàng ngày mà các công nhân đều phải làm. Duy chỉ có khác một điều là những hoạt động kia đang diễn ra trong bóng tối và rất vụng về.
Vị trí thứ ba, hiện tượng siêu dị. Với một nền công nghệ phát triển như hiện nay thì việc các tư gia tự lắp đặt các camera an ninh nhằm giám sát và đề phòng trộm cắp là một nhu cầu thiết yếu. Thế nhưng bên cạnh đó, những chiếc camera an ninh này lại bắt được những hình ảnh dị thường, những hình ảnh mà ngay cả giới khoa học cũng không thể đưa ra một câu trả lời chính xác được. Điển hình là đoạn video kỳ lạ sau đây, được chia sẻ bởi một người dùng YouTube có tên là Viral News. Được biết đây là một lối đi trong một khu chung cư, và cảnh tượng kỳ lạ này được camera bắt gặp vào đúng lúc nửa đêm. Nổi bật trong bóng tối lờ mờ là một hình dáng trắng đục đang di chuyển lượn lờ ở cuối hành lang, thì đột nhiên hình dáng ma quái kia đột ngột bay vút lên không trung và biến mất trong không khí. Sau khi xem qua video này thì bạn có thấy lạ không? Và nhìn cái bóng trắng đó, bạn có liên tưởng đến điều gì không? Riêng mình thì nghĩ rằng dù đó có là gì đi chăng nữa thì nó cũng làm không ít người xem phải ớn lạnh sống lưng. Và nếu như bạn có câu trả lời cho đoạn clip này thì bạn hãy chia sẻ nó dưới phần bình luận nhé. Sẽ rất tuyệt vời nếu như bạn thực hiện hành động đẹp này, bởi nó sẽ mang lại một ý nghĩa rất to lớn đối với kênh. Và sau khi hành động đẹp đó được thực hiện thì bạn và kênh đã trở thành bầu tèo rồi đấy. Bây giờ thì xem tiếp video nhé. Sebelah sana juga iya sih, nggak ada apa ilalang gitu. Kita baru memasuki makam Kristen. Kamera bisa agak jauh ya. Bismillah. Ya kan? Udah ada ya? Oke. Saya mau ngobrol. Hei, keluar. Allah Akbar. Kamera. Kelihatan nggak? Nah, ini dia. Halo. Halo, dia diem aja. Mbak, meninggalnya kenapa Mbak? Mbak, oh, kecelakaan. Di mana? Kenapa? Udah pernah menikah belum? Masih muda ya, belum nikah, udah meninggal. Nailah. Kenapa tadi sampai jatuhin kardus segala? Kenapa? Keganggu? Maaf. Ya, kalau mengganggu ya saya minta maaf. Saya tujuan di sini kan cuman mau syuting aja. Kalau misalkan terganggu saya minta maaf.
saya kan hanya sekedar mau ngasih info buat teman-teman gitu bahwa ya hantu itu ada. Usianya berapa ya Mbak kalau boleh tahu pada saat meninggal? Kenapa? 17 guys. Oke. Mau saya kirim Al-Fatihah nggak? Kenapa takut? Oh, ada yang datang. Oh, yang di sana. Oh, entah. Oh, Akbar. Oke, kita nggak bisa lama di sini. Ya, mbaknya juga pasti panas ya, karena ini alam kita. Ya, buat yang di sana, tolong jangan ganggu. Ya, saya lagi fokus ngobrol sama mbaknya. Oke, saya kirim Al-Fatihah aja ya mbak ya, buat mbak ya. Buat mbak siapa namanya? Siapa? Lucia. Oh, Lucia. Oke. Buat Lucia. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Ya, ternyata teman-teman